Khi huấn luyện một mạng neuron, một trong những kỹ thuật giúp tăng tốc quá trình huấn luyện là chuẩn hóa đầu vào. Hãy xem điều đó có nghĩa là gì. Hãy xem xét một tập huấn luyện với hai đặc trưng đầu vào. Vì vậy, các đặc trưng đầu vào X là hai chiều, và đây là biểu đồ phân tán của tập huấn luyện của bạn. Chuẩn hóa đầu vào tương ứng với hai bước. Đầu tiên là trừ đi hoặc đặt giá trị trung bình về 0. Vì vậy, bạn đặt mu bằng 1/m tổng trên y của xy. Vì vậy, đây là một vector và sau đó x được đặt là x trừ mu cho mỗi ví dụ huấn luyện. Vì vậy, điều này có nghĩa là bạn chỉ cần di chuyển tập huấn luyện cho đến khi nó có giá trị trung bình bằng 0. Và sau đó bước thứ hai là chuẩn hóa. Vì vậy, lưu ý ở đây rằng đặc trưng x1 có phương sai lớn hơn nhiều so với đặc trưng x2 ở đây. Vì vậy, những gì chúng ta làm là đặt sigma bằng 1/m tổng của si sau 2. Tôi đoán đây là phép bình phương từng phần tử. Và bây giờ sigma bình phương là một vector với phương sai của từng đặc trưng. Và lưu ý rằng chúng ta đã trừ đi giá trị trung bình. Vì vậy si bình phương phần tử y bình phương chỉ là phương sai. Và bạn lấy từng ví dụ và chia nó cho, bạn biết đấy, vector sigma này. Và như vậy trong hình ảnh, bạn kết thúc với điều này, nơi mà bây giờ phương sai của x1 và x2, cả hai đều bằng 1. Và một mẹo, nếu bạn sử dụng phương pháp này để điều chỉnh tỷ lệ dữ liệu huấn luyện của mình, thì hãy sử dụng cùng một mu và sigma để chuẩn hóa tập kiểm tra của bạn. Cụ thể, bạn không muốn chuẩn hóa tập huấn luyện và tập kiểm tra một cách khác nhau. Dù giá trị này là bao nhiêu và giá trị này là bao nhiêu, hãy sử dụng chúng trong hai công thức này để bạn điều chỉnh tỷ lệ tập kiểm tra của mình theo cùng một cách thay vì ước tính mu và sigma bình phương riêng biệt trên tập huấn luyện và tập kiểm tra của bạn. Bởi vì bạn muốn dữ liệu của mình, cả ví dụ huấn luyện và kiểm tra, trải qua cùng một phép biến đổi được xác định bởi cùng một mu và sigma bình phương được tính toán trên dữ liệu huấn luyện của bạn. Vậy tại sao chúng ta làm điều này? Tại sao chúng ta muốn chuẩn hóa các đặc trưng đầu vào? Nhớ lại rằng hàm chi phí được định nghĩa như được viết ở trên cùng bên phải. Hóa ra là nếu bạn sử dụng các đặc trưng đầu vào không chuẩn hóa, thì có nhiều khả năng hàm chi phí của bạn sẽ trông như thế này, giống như một cái bát bị bóp méo, một hàm chi phí rất dài, nơi mà giá trị nhỏ nhất bạn đang cố gắng tìm có thể ở đâu đó. Nhưng nếu các đặc trưng của bạn ở các thang đo rất khác nhau, giả sử đặc trưng x1 nằm trong khoảng từ 1 đến 1000, và đặc trưng x2 nằm trong khoảng từ 0 đến 1, thì hóa ra tỷ lệ hoặc phạm vi giá trị cho các tham số W1 và W2 cuối cùng sẽ có các giá trị rất khác nhau. Và vì vậy, có thể các trục này nên là W1 và W2, nhưng trong thời lượng này, tôi sẽ vẽ đồ thị W và B. Hàm chi phí có thể là một cái bát rất dài như vậy. Vì vậy, nếu bạn vẽ các đường đồng mức của hàm này, bạn có thể có một hàm rất dài như vậy. Trong khi đó, nếu bạn chuẩn hóa các đặc trưng, thì hàm chi phí của bạn về trung bình sẽ trông đối xứng hơn. Và nếu bạn đang chạy gradient descent trên hàm chi phí giống như hàm bên trái, thì bạn có thể phải sử dụng tốc độ học rất nhỏ vì nếu bạn ở đây, bạn biết đấy, thì gradient descent có thể cần rất nhiều bước để dao động qua lại, phải trước khi nó tìm được đường đến điểm cực tiểu. Trong khi đó, nếu bạn có các đường đồng mức hình cầu hơn, thì bất cứ nơi nào bạn bắt đầu gradient descent đều có thể đi thẳng đến điểm cực tiểu. Bạn có thể thực hiện các bước lớn hơn nhiều với gradient descent, thay vì cần phải dao động xung quanh như hình ảnh bên trái. Tất nhiên, trong thực tế, W là một vector chiều cao, và vì vậy, cố gắng vẽ đồ thị này trong hai chiều không truyền đạt tất cả các trực giác một cách chính xác. Nhưng trực giác thô sơ là hàm chi phí của bạn sẽ, bạn biết đấy, tròn hơn và dễ tối ưu hóa hơn khi các đặc trưng của bạn đều ở các thang đo tương tự. Không phải tất cả, không phải từ 1 đến 1000, 0 đến 1, mà chủ yếu là từ, bạn biết đấy, trừ 1 đến 1 hoặc có phương sai tương tự nhau. Điều đó chỉ làm cho hàm chi phí ghi của bạn dễ dàng hơn và nhanh hơn để tối ưu hóa. Trong thực tế, nếu một đặc trưng giả sử x1 nằm trong khoảng từ 0 đến 1, và x2 nằm trong khoảng từ trừ 1 đến 1, và x3 nằm trong khoảng từ 1 đến 2, bạn biết đấy, đây là những phạm vi khá giống nhau. Vì vậy, điều này sẽ hoạt động tốt khi chúng ở trên các phạm vi khác nhau, đáng kể như một là từ 1 đến 1000, và một phạm vi khác từ 0 đến 1. Điều đó thực sự gây hại cho thuật toán tối ưu hóa của bạn. Nhưng bằng cách đặt tất cả chúng về giá trị trung bình bằng 0,
và phương sai bằng 1 như chúng ta đã làm ở slide trước. Điều đó chỉ đảm bảo rằng tất cả các đặc trưng của bạn có tỷ lệ tương tự và thường sẽ giúp thuật toán học của bạn chạy nhanh hơn. Vì vậy, nếu các đặc trưng đầu vào của bạn đến từ các thang đo rất khác nhau, có thể một số đặc trưng từ 0 đến 1, một số từ 1 đến 1000, thì việc chuẩn hóa các đặc trưng của bạn là rất quan trọng. Nếu các đặc trưng của bạn có tỷ lệ tương tự, thì bước này ít quan trọng hơn. Mặc dù việc thực hiện chuẩn hóa loại này khá là không bao giờ gây hại gì. Vì vậy, tôi thường làm điều đó dù sao đi nữa nếu tôi không